Có những ngày, giữa nhịp sống hối hả của phố thị, ta chợt dừng chân trước một mùi hương quen thuộc. Mùi khói rơm rạ hay mùi đất ẩm sau cơn mưa trào đầu hạ. Ký ức như một thước phim cũ, từ từ hiển hiện về một thời đại mà chúng ta gọi là ngày xưa. Ngày xưa ấy, chúng ta nghèo. Cái nghèo hiển hiện trên chiếc áo vá vai. Trên mâm cơm chỉ có muối vừng và vài ngọn rau tập tàn hái vội ngoài bờ rào. Thế nhưng, trong cái thiếu thốn đến tận cùng ấy, lại tồn tại một thứ sạch xa xỉ mà ngày nay, dù có bao nhiêu tiền bạc, chúng ta cũng khó lòng mua lại được. Sạch. Trước hết là sạch từ thiên nhiên. Bạn còn nhớ không? Những giọt nước mưa được hứng từ mảng cau, ngọt liệm và tinh khiết đến lạ thường. Những dòng sông không rác thải, nơi lũ trẻ chúng ta ngộp lặng suốt buổi chiều mà chẳng lo về hóa chất hay ô nhiễm. Không khí lúc bấy giờ thơm mùi cỏ dại, mùi của sự sống nguyên bản. Nhưng cái sạch đáng quý nhất chính là cái sạch trong lòng người. Hồi đó, hàng xóm láng giềng coi nhau như ruột thịt. Một bát canh cần, một khúc cá kho cũng bưng sang biếu nhau. Sự tử tế lúc ấy là bản năng, không phải là một chiến lược truyền thông. Người ta giúp nhau vì tình, không phải vì lợi. Cái sạch nằm trong ánh mắt không chút hoài nghi, trong lời dặn dò chân chất ăn cơm chưa con của bà cụ hàng xóm. Phật dạy rằng: tâm dẫn đầu các pháp. Phải chăng vì tâm người xưa ít cầu cạnh, ít toan tính, nên thế giới xung quanh họ cũng tự nhiên mà thanh tịnh? Họ sống thuận theo đất trời, lấy sự chân thành làm thước đo cho giá trị con người. Cái nghèo của vật chất khi ấy giống như một bộ lọc tự nhiên, gạt bỏ những hào nhoáng giả tạo, chỉ để lại những gì thật nhất, người nhất. Thời gian như một con dốc dài, và chúng ta, những đứa trẻ của thời đại mới, đã bị cuốn vào một cơn lốc mà chính chúng ta cũng không kịp nhận ra. Bước ra khỏi lũy tre làng, chúng ta tiến vào kỷ nguyên của sắt thép, bê tông và những giấc mơ hào nhoáng. Chúng ta tự hào rằng mình đã giàu có hơn cha ông, rằng mỗi bữa ăn giờ đây đều là cao lương mỹ vị, rằng mỗi căn nhà giờ đây đều là một pháo đài tiện nghi. Nhưng hãy dừng lại một chút giữa nhịp sống quay cuồng này để tự hỏi chính mình: chúng ta có thực sự đang sạch như chúng ta tưởng? Sự ô nhiễm của thế kỷ 21 không chỉ nằm ở những ống khói đen kịt của nhà máy hay dòng nước đục ngầu hóa chất. Có một loại ô nhiễm nguy hiểm hơn, tinh vi hơn. Nó len lỏi vào từng giấc ngủ, từng bữa ăn và từng ý nghĩ của con người. Đó là sự ô nhiễm của sự thừa thãi. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà cái gì cũng dư thừa, trừ sự bình an. Ta có hàng ngàn người bạn trên mạng xã hội, nhưng lại cô đơn đến tận cùng trong chính ngôi nhà của mình. Ta có hàng triệu thông tin ập vào mắt mỗi ngày, nhưng lại thiếu đi một chân lý để bám trụ. Cái sạch ngày xưa bị thay thế bằng cái bóng bẩy ngày nay. Những loại rau củ mướt mát to tròn trong siêu thị, ẩn chứa sau đó là những lo âu về thuốc tăng trọng, chất bảo quản. Những ngôi nhà kính cổng cao tường, sạch bóng không một hạt bụi, nhưng lại ngăn cách tình làng nghĩa xóm, biến mỗi gia đình thành một hòn đảo biệt lập. Phật giáo gọi đây là sự vận hành của tham và si. Khi chúng ta mải mê chạy theo những giá trị bên ngoài, ta vô tình xây dựng một cái tôi quá lớn. Cái tôi ấy đòi hỏi được cung phụng, được sở hữu, và từ đó tâm hồn ta bắt đầu bám bẩn. Bẩn vì những toan tính hơn thua, bẩn vì những giấc mơ phải hơn người này, phải vượt người kia. Hãy nhìn vào cách chúng ta đối xử với nhau ngày nay. Ngày xưa, gặp nhau là nụ cười thật thà.
Ngày nay gặp nhau đôi khi là để dò xét, để đánh giá qua chiếc xe, bộ đồ hay chiếc điện thoại. Sự chân thành bị coi là khờ khạo. Sự thủ đoạn lại được tôn vinh là sự thông minh. Chính lối tư duy đó đã tạo ra một bầu không khí độc hại trong mối quan hệ giữa người với người. Ta sợ bị lừa, sợ bị lợi dụng, nên ta tự dựng lên những rào chắn trong tâm hồn. Cái khóa cửa nhà giờ đây đã chuyển thành cái khóa lòng. Đau lòng thay, khi chúng ta cố gắng làm sạch môi trường bên ngoài bằng mọi công nghệ hiện đại nhất, thì môi trường nội tâm của chúng ta lại đang bị tàn phá nặng nề. Ta đầu tư hàng tỷ đồng để mua máy lọc không khí, nhưng lại không thể lọc bỏ một lời cay nghiệt vừa nghe thấy. Ta rửa tay hàng chục lần một ngày bằng dung dịch sát khuẩn, nhưng lại để mặc sự đố kỵ gặm nhấm tâm tư suốt cả tháng trời. Chúng ta đang trở thành những người khổng lồ về vật chất, nhưng lại là những kẻ tiều tụy về tinh thần. Phải chăng bi kịch lớn nhất của con người hiện đại không phải là sự nghèo nàn, mà là sự giàu có trong một tâm hồn đã đánh mất sự thanh tịnh nguyên bản? Nếu ngày xưa kẻ thù của con người là cái đói, là bệnh tật do thiếu thốn y tế, thì ngày nay chúng ta đối mặt với một loại kẻ thù vô hình nhưng tàn khốc hơn gấp bội: độc tố tâm linh. Hãy thử quan sát cuộc sống của chúng ta hôm nay. Ta dành hàng giờ đồng hồ mỗi ngày để ăn những thông tin rác trên mạng xã hội. Ta nạp vào đầu mình những câu chuyện giật gân, những sự so sánh ngầm về sự giàu sang của người khác, và cả những lời cay nghiệt từ những người chưa từng gặp mặt. Đó chính là những loại thực phẩm độc hại cho tâm hồn mà ta lại tiêu thụ một cách vô thức. Phật dạy rằng con người có 4 loại thực phẩm để duy trì sự sống. Không chỉ có đoạn thực là thức ăn đưa vào miệng, mà còn có xúc thực là những gì ta tiếp xúc qua mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Ngày nay, xúc thực của chúng ta đang bị ô nhiễm nặng nề. Khi bạn lướt điện thoại và cảm thấy đố kỵ với thành công của bạn bè, đó là lúc tâm bạn đang bị nhiễm độc. Khi bạn đọc một dòng bình luận chửi bới và thấy lòng mình nổi sóng giận dữ, đó là lúc hệ miễn dịch tinh thần của bạn đang suy yếu. Người xưa ít bệnh, không phải vì họ có thuốc tiên, mà bởi vì tâm hồn họ không bị đầu độc bởi sự ganh ghét, đố kỵ và sân si. Họ sống thật với mình, không phải chạy theo những hào nhoáng ảo ảnh của thế giới ảo. Còn chúng ta đeo lên mình quá nhiều chiếc mặt nạ. Ta cố gắng tạo ra một cuộc sống hoàn hảo trên mạng xã hội, nhưng khi buông điện thoại xuống, ta đối diện với một khoảng không trống rỗng và đầy lo âu. Đây chính là nguồn cơn của bệnh tinh thần, thứ bệnh nguy hiểm nhất của thế kỷ 21. Sự cô đơn giữa đám đông, sự kiệt sức dù không làm việc nặng, sự trống rỗng dù vật chất đầy đủ. Chúng ta sợ vi khuẩn bám vào da, nhưng lại để mặc những luồng suy nghĩ tiêu cực bám chặt vào đại não. Ta khử khuẩn ngôi nhà mình, nhưng lại để mặc virus tham lam và ích kỷ tàn phá lương tri. Hãy nhìn xem, một bát nước chè xanh ngày xưa có thể giải tỏa mọi lo toan, vì nó được trao đi bằng tình người chân thật. Còn ngày nay, những bữa tiệc xa hoa đôi khi lại đầy rẫy sự toan tính. Chúng ta mất dần cái sạch, không chỉ vì môi trường bên ngoài ô nhiễm, mà bởi vì lòng người đã bị lấp bởi sự thừa thãi vật chất và thiếu hụt yêu thương. Chúng ta chăm chỉ rửa tay, nhưng lại quên thanh tẩy lòng mình khỏi sự ích kỷ. Ta sợ bệnh thể lý, nhưng lại quên mất rằng bệnh đạo đức và bệnh vô cảm mới chính là thứ tàn phá xã hội này một cách ghê gớm nhất. Đau lòng thay, chúng ta thường chỉ nhận ra sự ô nhiễm
khi dòng sông đã đen kịt, nhưng lại không nhận ra tâm mình đã bẩn, khi lời nói bắt đầu cay nghiệt, khi ánh mắt bắt đầu vô hồn, và khi trái tim bắt đầu lạnh giá trước nỗi đau của đồng loại, đứng trước cơn bão của vật chất và sự xuống cấp của những giá trị tinh thần. Chúng ta thường tự hỏi, liệu có lối thoát nào không? Có cách nào để giữ cho mình một mảnh tâm hồn thanh sạch giữa dòng đời đục trong này không? Câu trả lời đã được Đức Thế Tôn để lại từ hơn 2.500 năm trước, không nằm ở đâu xa xôi, mà nằm ngay ở cách chúng ta làm chủ chính mình. Trong giáo lý nhà Phật, khái niệm về cái sạch không dừng lại ở việc gột rửa thân xác. Phật dạy về sự thanh tịnh của lục căn. Lục căn chính là 6 cửa ngõ của tâm hồn: mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý. Hãy thử ngẫm mà xem. Hằng ngày chúng ta để cho mắt nhìn thấy quá nhiều sự phô trương, đố kỵ, tai nghe quá nhiều lời thị phi, oán hận, và ý thì liên tục nảy sinh những toan tính thiệt hơn. Đó chính là lúc 6 cửa ngõ này đang bị vấy bẩn. Khi lục căn không được bảo hộ, chúng sẽ cuốn theo lục trần, tức là những cám dỗ bên ngoài, khiến tâm ta như một tấm gương bị phủ đầy tro bụi, không còn phản chiếu được ánh sáng của sự lương thiện. Phật dạy, tâm dẫn đầu các pháp. Một tâm hồn sạch là một tâm hồn biết buông và dừng. Buông không phải là từ bỏ tất cả để đi vào rừng sâu, mà là buông bỏ sự bám chấp vào những ảo ảnh phù hoa. Dừng không phải là đứng yên không làm việc, mà là dừng lại những suy nghĩ tiêu cực trước khi chúng trở thành hành động ác. Hình ảnh đóa sen gần buồm mà chẳng hôi tanh mùi buồm chính là biểu tượng tuyệt vời nhất cho cái sạch của người tu Phật. Buồm chính là những thị phi, những cám dỗ, những khó khăn của cuộc đời. Đóa sen không trốn tránh buồm, nó mọc lên từ buồm, nhưng nó không bị buồm làm ô nhiễm. Người sống giữa đời thường cũng vậy. Chúng ta vẫn phải làm việc, vẫn phải giao tiếp. Nhưng nếu ta có một bộ lọc trí tuệ, ta sẽ không để những tiêu cực xâm nhập vào tâm. Sạch, theo nghĩa sâu xa của Phật giáo, còn là sự sám hối và thanh tẩy. Mỗi ngày, chúng ta rửa mặt để tẩy sạch bụi bẩn bên ngoài. Vậy tại sao ta lại quên thanh tẩy tâm mình? Sám hối chính là cách chúng ta đối diện với những lỗi lầm, những hạt mầm xấu trong tâm và nguyện không lặp lại. Khi ta biết nhận lỗi, đó là lúc tâm ta bắt đầu sáng lại. Bên cạnh đó, lòng từ bi chính là loại dung dịch diệt khuẩn mạnh mẽ nhất của tâm hồn. Khi lòng từ bi nảy nở, sự ghen ghét sẽ tự tan biến. Khi sự bao dung xuất hiện, những vết bẩn của hận thù sẽ bị xóa nhòa. Một tâm hồn đầy ắp yêu thương thì không còn chỗ cho sự dơ bẩn của ích kỷ bám vào. Hãy nhớ rằng, Phật không ở trên tòa sen vàng xa xôi. Phật ở ngay trong sự tỉnh thức của mỗi chúng ta. Khi bạn chọn ai em lặng thay vì cãi vã, khi bạn chọn giúp đỡ thay vì thờ ơ, khi bạn chọn sống thật thay vì dối trá, đó chính là lúc bạn đang thực hành cái sạch của Phật giáo. Đó là sự thanh tịnh từ trong bản thể, một sự sạch sẽ bền vững mà không một loại hóa chất nào trên đời có thể thay thế được. Nếu coi tâm hồn chúng ta là một ngôi nhà đã lâu ngày bám đầy bụi bặm của trần gian, thì 12 vị Phật và Bồ Tát chính là 12 sứ giả mang đến những dòng nước cam lộ khác nhau để gột rửa từng ngóc ngách u tối ấy. Mỗi vị là một hạnh nguyện, một tấm gương phản chiếu để ta soi lại bản tâm mình. Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, Ngài là bậc thầy của sự tự giác. Ngài dạy ta gột rửa sự vô minh. Khi ta hiểu rằng vạn vật là vô thường, ta sẽ không còn bám chấp vào danh lợi phù du. Ánh sáng trí tuệ của Ngài quét sạch bóng tối của sự lầm lạc. Đức Phật A Di Đà,
Ngài gột rửa sự bất an. Với hạnh nguyện tiếp dẫn về cõi cực lạc, Ngài dạy ta rằng: khi tâm ta hướng về sự thanh tịnh vô lượng, những lo âu về sinh tử, được mất của cõi ta bà sẽ tự khắc tan biến như sương khói ban mai. Đức Phật Di Lặc. Ngài gột rửa sự hẹp hòi. Nụ cười hỷ xả và cái bụng đại dung của Ngài nhắc nhở ta rằng chỉ có sự bao dung mới làm sạch được những hận thù. Chỉ có niềm vui tự tại mới đẩy lùi được sự ích kỷ của bản ngã. Bồ Tát Quán Thế Âm. Ngài gột rửa sự vô cảm. Lòng từ bi của Ngài dạy ta biết lắng nghe và thấu cảm. Khi trái tim ta biết rung động trước nỗi đau của người khác, đó là lúc dòng nước cam lồ đang tưới tẩm, làm mềm đi sự chai sạn và lạnh lùng của con tim. Bồ Tát Đại Thế Chí. Ngài gột rửa sự mê lầm. Với sức mạnh trí tuệ, Ngài giúp ta chặt đứt những sợi dây trói buộc của tham ái. Có trí tuệ, ta mới nhìn thấu được đâu là thực, đâu là ảo giữa cuộc đời đầy cạm bẫy này. Bồ Tát Địa Tạng. Ngài gột rửa sự thoái chí. Đứng nơi u tối nhất của địa ngục, Ngài dạy ta về lòng kiên trì và trách nhiệm. Dù hoàn cảnh có tồi tệ đến đâu, chỉ cần giữ được nguyện lực sắt đá, ta vẫn có thể biến bùn lầy thành tọa sen. Đức Phật Dược Sư. Ngài gột rửa thân bệnh và tâm bệnh. Ánh sáng xanh lưu ly của Ngài là biểu tượng của sự tịnh hóa tuyệt đối. Ngài dạy ta rằng khi tâm ta sạch bóng tham, sân, si, cơ thể ta cũng sẽ tự nhiên khỏe mạnh và tràn đầy năng lượng. Phật Mẫu Chuẩn Đề. Ngài gột rửa chướng ngại. Với 18 cánh tay cầm các pháp khí, Ngài tượng trưng cho sự hộ trì mạnh mẽ, giúp người tu tập quét sạch những ma chướng, những thói hư tật xấu đang ngăn cản ta trên con đường hướng thiện. Bồ Tát Thiên Thủ Thiên Nhãn. Ngài gột rửa sự lười biếng và vô dụng. Ngàn mắt để thấy khổ, ngàn tay để cứu khổ. Ngài dạy ta rằng cái sạch chân chính phải đi đôi với hành động. Từ bi không chỉ nằm ở lời nói suông, mà phải biến thành hành động thiết thực giúp đời. Bồ Tát Văn Thù. Ngài gột rửa sự u tối của kiến thức. Thanh gươm trí tuệ của Ngài chặt đứt những định kiến, những giáo điều hạn hẹp, mở ra một tầm nhìn bao la, khoáng đạt cho tâm hồn. Bồ Tát Phổ Hiền. Ngài gột rửa sự lý thuyết suông. Cưỡi trên voi trắng 6 ngà, Ngài đại diện cho đại hạnh và thực chứng. Ngài dạy ta phải dấn thân, phải thực hành từng bước nhỏ nhất để gặt hái kết quả thực tế trên con đường tìm lại chính mình. Tổ sư Đạt Ma. Ngài gột rửa sự hình thức giả tạo. Với chiếc hài trên vai và bộ đồ trắng phất phới trên đỉnh núi cao, Ngài nhắc nhở ta trực chỉ nhân tâm. Đừng tìm Phật trong sách vở hay tượng đài. Hãy tìm Phật trong chính sự thanh sạch và tĩnh lặng của lòng mình. 12 vị Phật, 12 biểu tượng, nhưng đều quy chung về một mục đích duy nhất: giúp con người quay trở về với bản tâm thanh tịnh. Khi ta niệm danh hiệu Ngài, không phải là ta đang cầu xin một sự ban ơn, mà là ta đang đánh thức hạt giống Phật đang ngủ quên trong chính mình. Hào quang của các Ngài chính là ánh sáng dẫn đường để chúng ta không bị lạc bước trong bóng tối của thời đại. Chúng ta không thể bắt thế gian này ngừng quay, cũng không thể bắt dòng đời ngừng đục, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể chọn cách xây dựng cho mình một vùng xanh, một pháo đài của sự tĩnh lặng ngay giữa lòng phố thị ồn ào. Để tâm mình được sạch, không nhất thiết phải vào rừng sâu hay lên núi cao, mà là bắt đầu từ những thay đổi nhỏ nhất
trong nếp sống hàng ngày. Thứ nhất, hãy thực hành thanh lọc thức ăn cho tâm. Cũng như việc ta chọn lọc thực phẩm sạch cho cơ thể, hãy chọn lọc những gì ta tiếp nhận qua đôi mắt và đôi tai. Trước khi lướt điện thoại, hãy tự hỏi, thông tin này có giúp mình bình an hơn không? Hay chỉ làm mình thêm lo âu và đố kỵ? Hãy học cách tắt đi những tiếng ồn thị phi, bớt xem những điều giật gân, vô bổ. Thay vào đó, hãy nghe một bài thuyết pháp, đọc một cuốn sách hay, hoặc đơn giản là lắng nghe tiếng thở của chính mình. Khi bạn biết cách chọn lọc nguồn thức ăn tinh thần, tâm bạn sẽ tự nhiên bớt vẩn đục. Thứ hai, hãy thực hành sống chậm và tỉnh thức. Cái sạch ngày xưa có được là nhờ sự chậm rãi. Người xưa uống chén trà thì biết mình đang uống trà, cuốc mảnh vườn thì biết mình đang cuốc vườn. Còn chúng ta làm việc này nhưng tâm lại lo việc khác. Hãy học cách đưa tâm trở về với thân. Khi rửa bát, hãy cảm nhận dòng nước mát lạnh. Khi đi bộ, hãy cảm nhận đôi chân chạm đất. Khi ta sống trọn vẹn trong hiện tại, những toan tính về tương lai và nuối tiếc về quá khứ sẽ không có cơ hội bám lấy ta. Sự tỉnh thức chính là chiếc chổi thần kỳ nhất để quét sạch bụi trần bám vào tâm thức. Thứ ba, hãy học cách biết đủ, truy túc. Cơn khát vật chất là một cơn khát không bao giờ tận. Càng ham muốn nhiều, tâm ta càng bẩn vì sự tham lam và lo sợ mất mát. Phật dạy, người biết đủ là người giàu có nhất. Khi bạn nhận ra rằng những gì mình đang có đã là quá đủ cho một niềm hạnh phúc giản đơn, tâm bạn sẽ trở nên rộng thênh thang. Sự sạch sẽ xuất hiện ngay khoảnh khắc bạn ngừng so sánh mình với người khác. Thứ tư, hãy tưới tẩm hạt giống từ bi mỗi ngày. Mỗi hành động tử tế, dù là nhỏ nhất, đều là một gáo nước mát làm sạch tâm hồn. Hãy thử mỉm cười với một người lạ, nói lời cảm ơn với người giúp việc, hay đơn giản là ai em lặng thay vì buông lời cay độc lúc nóng giận. Từ bi không phải là điều gì đó lớn lao. Từ bi chính là sự dịu dàng với cuộc đời. Khi bạn phát tâm giúp người, những vết bẩn của sự ích kỷ sẽ tự động bị gột rửa. Xây dựng một vùng xanh cho tâm hồn là một hành trình bền bỉ. Nó giống như việc ta dọn dẹp nhà cửa mỗi ngày. Đừng đợi đến khi tâm hồn mình rách nát mới đi tìm sự chữa lành. Hãy giữ cho nó sạch sẽ từng phút, từng giây bằng sự tỉnh thức và lòng yêu thương. Chỉ khi đó, dẫu thế giới bên ngoài có hỗn loạn đến đâu, bạn vẫn luôn có một bến đỗ bình yên để trở về. Thưa các bạn, hành trình đi tìm cái sạch của chúng ta không phải là một chuyến du hành quay ngược thời gian để tìm lại sự nghèo khó. Đó là cuộc hành trình trở về với những giá trị vĩnh cửu của bản tâm, những thứ vốn dĩ vẫn luôn nằm đó, nhưng đã bị bụi bặm của danh lợi và sự hối hả của thời đại che lấp mất. Thế giới có thể không ngừng biến động. Những con đường bê tông có thể vẫn tiếp tục kéo dài, và những tòa nhà chọc trời có thể vẫn sẽ mọc lên. Chúng ta không thể ngăn cản sự phát triển của vật chất, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể ngăn cản sự tha hóa của tinh thần. Một người có tâm hồn sạch sẽ, dẫu sống trong lầu son gác tía hay nhà tranh vách đất, vẫn tỏa ra hơi ấm của sự bình an. Đừng đợi đến khi thế giới hết ô nhiễm ta mới đi tìm sự trong sạch. Hãy sạch ngay từ hạt gạo mình ăn, sạch trong từng lời nói với người thân, sạch trong từng nhịp đập của trái tim biết rung động trước nỗi đau của đồng loại. Khi mỗi chúng ta là một đóa sen tự thân thanh tịnh, thì cả đầm sen cuộc đời này sẽ tự khắc ngát hương. 12 vị Phật và Bồ Tát luôn hiện hữu, không phải chỉ trên bàn thờ
hay trong những ngôi chùa cổ kính, mà Ngài hiện hữu ngay trong khoảnh khắc bạn biết dừng lại để mỉm cười, biết buông bỏ một cơn giận và biết thương lấy chính mình sau những ngày dài mệt mỏi. Ánh sáng của các Ngài chính là ánh sáng của sự tỉnh thức trong bạn. Hãy để cái sạch không còn là một huyền thoại của quá khứ, mà là hiện thực của tương lai. Hãy để lại cho con cháu chúng ta không chỉ là nhà cửa, xe cộ hay tiền bạc, mà là một di sản của sự tử tế, một tâm hồn không bị vẩn đục bởi những sân si thường tình. Đó mới chính là sự giàu có đích thực, là sự bảo hộ vững chãi nhất cho mọi kiếp nhân sinh. Cảm ơn bạn đã cùng Tâm An Phật Ngôn đi trọn hành trình này. Nguyện chúc cho tâm của bạn luôn như mặt hồ tĩnh lặng, phản chiếu ánh sáng của trí tuệ và tình thương. Nguyện cho mọi bước chân của bạn trên dòng đời đều là những bước chân thanh thản và sạch trong. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Lời cảm ơn chân thành từ Tâm An Phật Ngôn. Chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc đến quý vị đã dành thời gian quý báu để theo dõi và ủng hộ kênh Tâm An Phật Ngôn. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Sự quan tâm và đồng hành của quý vị chính là nguồn động viên to lớn, giúp chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những bài giảng Phật Pháp đầy ý nghĩa, góp phần nâng cao đời sống theo lời dạy của Phật. Để không bỏ lỡ những video mới nhất, xin quý vị vui lòng đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo. Điều này sẽ giúp quý vị dễ dàng cập nhật những nội dung hữu ích về giáo lý nhà Phật, những bài học sâu sắc về cuộc sống, giúp tâm an, trí sáng và lòng từ bi ngày càng rộng mở. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.